Nhẹ lòng trước đời vô thường. Trong một buổi chiều sắp tắt, bạn từng ngồi lặng lẽ nhìn ánh nắng vàng nhạt buông xuống bên hiên nhà chưa? Trong khoảnh khắc ấy, bạn cảm nhận được điều gì? Có thể đó là cảm giác bình yên, cũng có thể là sự bùi ngùi, vì những điều đẹp đẽ cứ lặng lẽ trôi qua, như thể chưa từng dừng lại. Và thực ra, đó chính là bản chất thật của cuộc đời, vô thường. Vô thường không phải là triết lý xa vời, càng không phải lời nói bi quan. Vô thường là thực tại, là hơi thở vào rồi sẽ phải thở ra, là hôm nay ta khỏe mạnh, nhưng ngày mai có thể ngã bệnh, là buổi sáng còn được nghe giọng mẹ thân quen, nhưng chiều có thể đã là tiếng khóc tiễn biệt, là người bạn đồng hành hôm qua, hôm nay đã rẽ lối riêng. Chư hành vô thường, thị sinh diệt pháp. Mọi pháp hữu vi đều vô thường, là pháp sinh diệt. Kinh Đại Bát Niết Bàn. Thử nghĩ lại một chút, bạn có từng chứng kiến ai đó rời khỏi cuộc đời một cách đột ngột chưa? Một người bạn từ thời phổ thông, một đồng nghiệp vẫn cười nói hôm qua, hay một người thân yêu mà ta chưa kịp nói lời xin lỗi. Cái chết không phải lúc nào cũng báo trước. Nó không phân biệt già trẻ, không phân biệt người tốt hay kẻ xấu, không phân biệt bạn đã chuẩn bị tâm lý hay chưa. Và chính vì không biết khi nào sẽ ra đi, chúng ta càng cần sống tỉnh thức, sống sao cho mỗi ngày trôi qua là một ngày có ý nghĩa, không vội vàng, không hối hả, không buông xuôi, cũng không cố níu giữ. Nhưng đa phần chúng ta lại sống như thể mình sẽ sống mãi. Ta trì hoãn yêu thương, trì hoãn tha thứ, trì hoãn việc sống trọn vẹn. Tôi từng gặp một người phụ nữ trẻ trong một khóa thiền Vipassana ở Lâm Đồng. Cô ấy mang bầu 7 tháng. Trong giờ ăn trưa, cô kể rất nhẹ nhàng. Em từng có một đứa con trai, mất lúc 5 tuổi vì tai nạn. Từ ngày đó em thay đổi hoàn toàn cách nhìn về cuộc đời. Mọi kế hoạch, mọi tranh chấp, mọi kỳ vọng đều không còn ý nghĩa nếu ngày mai mình không còn nữa. Cô ấy đã chọn sống chậm lại, không gồng mình để thành đạt như trước, không lao vào những cuộc vui chóng tàn. Mỗi ngày cô thiền, mỗi chiều cô đi bộ. Và với người chồng hay cáu gắt, cô chọn im lặng nhiều hơn là đối đầu. Không phải cô yếu đuối, mà là cô đã học được điều quan trọng, giữ được bình an trong lòng, quan trọng hơn việc chứng minh ai đúng ai sai. Phật không dùng vô thường để làm ta sợ hãi. Ngài dùng nó như một tiếng chuông thức tỉnh, để ta biết rằng ta không nên lãng phí cuộc đời vào những chuyện vặt vãnh. Để ta biết quý từng khoảnh khắc hiện tại. Tất cả những gì có sinh đều có diệt. Hãy tỉnh thức, đừng mê lầm. Kinh Pháp Cú. Hãy thử hình dung, nếu bạn chỉ còn một ngày để sống, bạn sẽ làm gì? Bạn có còn tranh cãi với người thân không? Bạn có còn giận dữ vì một bình luận trên mạng xã hội? Bạn có còn than phiền vì bữa ăn không ngon? Câu trả lời có lẽ là không. Vì khi đối diện với cái chết, ta mới thấy cuộc sống vốn đã là một món quà. Và mọi chuyện ta bận lòng hóa ra đều nhỏ bé đến tội nghiệp. Chúng ta yêu hoa anh đào vì nó chỉ nở vài ngày. Ta yêu hoàng hôn vì nó chỉ kéo dài vài phút. Và ta thương những khoảnh khắc đời thường, như tiếng con trẻ gọi mẹ ơi, hay một bữa cơm nóng khi trời trở lạnh, vì ta biết chúng không tồn tại mãi mãi. Vô thường không lấy đi cái đẹp, vô thường chính là lý do cái đẹp trở nên đáng quý. Nếu mọi thứ cứ tồn tại vĩnh viễn, làm sao ta biết trân trọng? Bạn đang đau khổ vì một mất mát. Bạn vừa bị phản bội, bị lừa dối, bị tổn thương sâu sắc. Hãy nhớ rằng, nỗi đau cũng vô thường. Không có cảm xúc nào kéo dài mãi mãi. Cơn mưa dù to đến đâu cũng sẽ tạnh. Đêm dài đến đâu rồi cũng nhường chỗ cho ánh sáng. Chính vì mọi thứ đều trôi đi nên bạn có quyền hy vọng. Bạn có quyền chữa lành. Và bạn có quyền được sống tiếp, một cuộc sống nhẹ nhàng hơn. Không vì quá khứ mà oán giận hiện tại. Hiểu vô thường không khiến ta buồn bã, mà khiến ta nhẹ lòng. Vì ta không cần phải kiểm soát tất cả. Không cần phải cố giữ người không còn thương mình. Không cần phải oán trách khi ai đó ra đi. Nhân sinh như mộng, tỉnh rồi đừng trách chiêm bao. Vậy nên, bạn thân mến, hôm nay, dù nắng hay mưa, hãy sống cho trọn vẹn. Cười khi vui, khóc khi buồn, và thở thật sâu mỗi lần thấy lòng nặng nề. Vì tất cả rồi cũng sẽ qua. Chỉ có tâm bạn, nếu đủ bình an, mới là nơi bạn có thể trở về giữa đời vô thường này. Nếu vô thường là bản chất tự nhiên của vạn vật, thì chấp thủ, tức bám víu, níu kéo, chống lại sự đổi thay, lại là bản năng sâu kín của con người. Chúng ta không muốn người thân ra đi, không muốn người mình yêu thay lòng, không muốn tiền bạc, sự nghiệp, thanh xuân, sức khỏe bị mất mát. Tâm thức tự nhiên của con người là muốn mọi điều dễ chịu kéo dài mãi mãi. Và khi điều ấy không xảy ra, chúng ta rơi vào trạng thái bối rối, đau khổ, thậm chí oán trách.
Một chiếc ly thủy tinh khi bị rơi vỡ, không buồn vì nó vỡ. Một chiếc lá khi lìa cảnh, không oán trách vì mùa thu đã đến. Chỉ có con người khi mất mát, khi thay đổi, lại đau khổ vì tâm không chịu buông. Không phải sự việc khiến ta khổ, mà là cách ta phản ứng với sự việc ấy khiến ta khổ. Thiền sư Ajahn Chah: khi người yêu rời bỏ ta, ta không chỉ buồn vì mất người ấy, mà còn buồn vì những kỳ vọng không thành. Khi mất việc, ta không chỉ lo cơm áo, mà còn thấy tổn thương lòng tự trọng. Khi bị hiểu lầm, ta không chỉ thấy bất công, mà còn chao đảo vì cái tôi bị chạm vào. Vì thế, cái làm ta đau khổ không phải là biến động bên ngoài, mà là sự dính mắc bên trong. Và dính mắc ấy chính là gốc rễ khiến ta khổ giữa vô thường. Ngay từ nhỏ, chúng ta được khuyến khích theo đuổi thành công. Phải học giỏi để vào trường tốt, phải có bằng cấp, công việc ổn định, thu nhập cao, phải có gia đình êm ấm, con ngoan, nhà cửa đàng hoàng. Không ai dạy ta chuẩn bị cho những mất mát. Không ai dạy ta nghệ thuật của chia ly, của buông tay, của sống chung với điều không như ý. Vì thế, khi những điều ấy đến, như một phần không thể tránh của đời sống, ta hoảng loạn, gục ngã, tuyệt vọng. Tâm lý học gọi đó là nỗi sợ mất kiểm soát. Phật giáo gọi đó là ngã chấp, sự bám víu vào cái tôi, cho rằng tôi là chủ nhân, tôi có quyền, tôi phải giữ được điều này. Cái tôi không muốn thừa nhận rằng mình sẽ già, sẽ bệnh, sẽ yếu đuối, sẽ bị thay thế, sẽ bị lãng quên. Vì vậy, cái tôi luôn cố chứng minh sự tồn tại của mình bằng mọi cách, sở hữu nhiều hơn, được ngưỡng mộ nhiều hơn, được công nhận nhiều hơn. Nhưng bản chất của đời sống là không có gì bền vững để bám vào. Càng cố níu, ta càng mỏi mệt. Càng kiểm soát, ta càng bất an. Hãy buông bỏ mọi thứ không thuộc về mình. Cuối cùng, chẳng có gì thực sự thuộc về ta, kể cả thân này. Lời Phật dạy: bạn có từng gặp ai đó đã trải qua mất mát lớn, nhưng lại sống đầy bình an không? Một người mẹ mất con nhưng vẫn cười hiền và đi giúp đỡ những đứa trẻ mồ côi. Một người từng phá sản, mất tất cả, nhưng vẫn lạc quan sống đơn giản và biết ơn mỗi bữa ăn. Những người ấy không phải vì họ không đau, mà là vì họ không chống lại thực tại. Họ đã học cách chấp nhận vô thường, chấp nhận mình không kiểm soát được mọi thứ, và vì thế họ tự do. Chúng ta không thể ngăn những con sóng, nhưng ta có thể học cách lướt sóng. Jon Kabat-Zinn. Một điều đặc biệt nữa, vô thường không chỉ giúp ta hiểu đời, mà còn giúp ta hiểu người. Người từng yêu ta có thể quay lưng, vì lòng người cũng đổi thay. Người từng thề nguyện suốt đời bên ta có thể rời đi không một lời từ biệt. Nhưng thay vì trách móc, ta có thể học được bài học về bản chất con người. Ai cũng đang bị vô thường chi phối. Hôm nay người ta ghét, mai lại yêu. Hôm nay người ta ghét ta, mai lại cần đến ta. Hôm nay ta xem ai là tất cả, mai có thể không còn nghĩ về họ nữa. Hiểu vô thường, ta sẽ bớt trách, bớt đau, bớt giận và sống bao dung hơn. Bạn đang giữ chặt điều gì? Một người không còn thương bạn, một công việc đã không còn phù hợp, một danh tiếng không còn giá trị. Hãy thành thật nhìn lại, điều bạn đang cố giữ có thực sự là điều bạn cần? Và nếu buông, liệu bạn có thể nhẹ lòng hơn? Vô thường không khiến ta mất hết. Nó chỉ nhắc ta hãy biết điều gì nên giữ, điều gì nên buông. Và điều nên giữ nhất chính là sự tỉnh thức. Chúng ta không thể dừng thời gian, không thể giữ ai mãi bên mình, không thể cản ngăn tuổi già, bệnh tật, cái chết. Nhưng ta có thể học cách sống trong vô thường mà không bị vô thường nhấn chìm. Đó là khi ta biết tỉnh thức, biết quay về, biết sống trong từng hơi thở. Khi bạn uống một ly trà nóng, bạn có thực sự cảm nhận được hương thơm, độ ấm và vị nhẹ trong miệng chưa? Hay bạn chỉ uống vội vàng, đầu vẫn nghĩ về việc cần làm tiếp theo? Khi bạn ôm mẹ, bạn có ôm bằng tất cả sự biết ơn rằng không ai biết đây là lần ôm cuối. Cuộc sống hiện đại khiến ta chạy nhanh, nhanh đến mức bỏ quên chính mình. Chỉ khi chậm lại, ta mới thấy được. Mặt trời hôm nay lên sớm hơn hôm qua. Giọng nói của bố đã khàn đi một chút. Gương mặt của người yêu đã có thêm một nét buồn. Chậm lại, không phải để lười biếng. Chậm lại là để nhận ra điều quý giá đang hiện hữu. Chánh niệm không phải là ngồi thiền hàng giờ hay niệm Phật không nghỉ. Chánh niệm là biết mình đang làm gì, đang nghĩ gì, đang cảm thấy gì, ngay trong khoảnh khắc hiện tại. Ví dụ, khi rửa chén, biết mình đang rửa chén, không suy nghĩ lan man. Khi đi bộ, biết chân chạm đất, nghe rõ tiếng gió, không mải mê với điện thoại. Khi ăn, biết vị ngọt, mặn, chua, cay. Không vừa ăn vừa lướt tin tức, hãy sống như thể bạn đang hôn trái đất bằng bàn chân. Thiền sư Thích Nhất Hạnh chánh niệm là mỏ neo giúp tâm ta không bị cuốn trôi bởi lo âu về tương lai, hối tiếc về quá khứ.
Và cũng chính nhờ chánh niệm, ta chấp nhận vô thường một cách bình thản. Bạn có thể hình dung tâm thức mình như mặt hồ. Khi vô thường đến, như gió nổi lên, nếu mặt hồ đầy rác rưởi, tham, sân si thì sóng sẽ rất lớn. Nhưng nếu mặt hồ trong và tĩnh, gió đến chỉ gợn nhẹ. Vậy nên, giữ cho tâm thanh tịnh, không dính mắc chính là cách ta không bị vô thường khuấy đảo. Người trí, khi thấy sự vật thay đổi không đau buồn, vì biết rằng đó là bản chất của mọi pháp. Kinh Tăng Chi Bộ. Khi bị phản bội, ta không đổ lỗi mà quán chiếu, tình cảm là vô thường. Khi mất đi thứ quý giá, ta không oán trách mà thở nhẹ. Mọi thứ sinh ra đều sẽ mất đi. Không có gì sai khi đau buồn, nhưng nếu ta biết đau mà không khổ, thì ta đã bắt đầu tỉnh thức. Không cần phải đi chùa, đi thiền viện hay từ bỏ cuộc sống hiện tại. Bạn có thể thực hành tỉnh thức trong chính đời sống thường ngày bằng những bước đơn giản. Ngồi yên, hít sâu 3 hơi, tự nhắc, hôm nay tôi sẽ sống trọn vẹn, biết ơn vì tôi còn được sống. Đặt tay lên ngực, hỏi thầm, tôi đang nghĩ gì? Tôi đang cảm thấy thế nào? Có điều gì tôi đang bám víu không? Ghi lại 3 điều bạn biết ơn hôm nay. Dù nhỏ thôi, một bữa cơm, một cái ôm, một ánh nhìn ấm áp. Chỉ cần như vậy, tâm bạn sẽ dần nhẹ hơn, an hơn, sâu hơn. Một điều đau lòng là chúng ta chỉ nhận ra giá trị của một người khi họ không còn nữa. Chỉ biết quý đôi chân khi không còn đi lại được. Chỉ thèm một bữa cơm bình thường khi nằm viện. Vô thường dạy ta một bài học cay đắng nhưng cần thiết. Trân quý những gì đang có, vì không gì tồn tại mãi mãi. Nếu biết hôm nay là ngày cuối cùng, bạn sẽ sống thế nào? Thiền sư Sayadaw U Tejaniya. Và nếu sống như vậy mỗi ngày, bạn sẽ không còn tiếc nuối. Ta không thể làm chủ vô thường, nhưng ta có thể làm chủ tâm thái của mình trước vô thường. Khi chánh niệm hiện diện, tâm ta sáng rõ. Khi lòng biết đủ, biết ơn, biết buông, thì dù biến động thế nào, ta cũng không bị cuốn trôi. Và đó chính là sự tự do lớn nhất giữa cõi đời đầy đổi thay này. Khi đã hiểu rằng đời là vô thường, rằng tất cả đều đến rồi đi, câu hỏi lớn tiếp theo là: vậy ta nên yêu thương thế nào giữa một thế giới luôn thay đổi? Có người vì sợ mất mát nên không dám yêu. Có người vì từng bị phản bội nên không dám mở lòng. Có người thương ai là muốn người đó mãi mãi không thay đổi, không rời bỏ, không khác đi. Thế nhưng, tình thương thật sự không phải là chiếm hữu, mà là buông xả. Không phải kiểm soát, mà là hiện diện. Không phải đòi hỏi, mà là cho đi mà không cần nắm giữ. Thông thường, chúng ta được dạy thương yêu bằng sự đáp trả. Tôi thương bạn, nếu bạn cũng thương tôi. Tôi quan tâm bạn, nếu bạn không rời bỏ tôi. Tôi hy sinh nếu bạn ghi nhận điều đó. Nhưng đời không vận hành như mong muốn. Người ta có thể thay đổi, xa rời, lạnh nhạt. Dù bạn đã thương họ rất nhiều. Và thế là bạn thấy tổn thương, oán trách, thậm chí hóa thù hận. Bởi vì từ đầu, tình thương ấy đã mang trong nó ý niệm sở hữu. Bạn phải là của tôi. Tình thương có điều kiện giống như chiếc dây trói. Càng thương, ta càng siết, càng khổ. Thiền sư Jack Kornfield. Tình thương vô điều kiện là thương một người dù họ không đáp lại. Thương một người mà không bắt họ phải ở lại. Thương một người mà không đòi hỏi họ phải giống như ta mong muốn. Nghe có vẻ đau, nhưng thực ra đó là tình thương đã vượt qua bản ngã. Không còn vì tôi mà vì người đó được hạnh phúc. Tình thương đó như ánh mặt trời tỏa chiếu mà không mong hồi đáp. Như người mẹ ôm con vào lòng dù con có quậy phá hay vô tâm. Tình yêu chân thật là khi người kia được tự do. Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Ta đau khổ khi thương vì ta đặt kỳ vọng quá nhiều vào người kia. Ta mong họ không thay đổi. Ta mong họ hiểu ta, chăm sóc ta, làm ta thấy đủ đầy. Và khi điều đó không xảy ra, ta vỡ mộng. Để thương mà không khổ, ta cần thấy rõ bản chất vô thường của mọi mối quan hệ. Không có gì là mãi mãi, kể cả sự hiện diện của người ta yêu. Đặt gốc rễ tình thương ở nơi sâu thẳm, không phải ở hành động của họ. Mình thương vì mình muốn thương, không vì họ có xứng đáng hay không. Biết rằng không ai thuộc về ai cả. Mỗi người chỉ ghé qua đời nhau một đoạn. Dài hay ngắn, hãy trân quý. Có lúc ta thấy mình thương người này vô cùng, nhưng một thời gian sau, tình cảm ấy lại nhạt dần. Đó là vì ta nghĩ thương là một cảm xúc, nên khi cảm xúc thay đổi, tình thương cũng tan biến. Nhưng tình thương đích thực là một sự thực hành, giống như thiền, như chánh niệm. Ta chủ động nuôi dưỡng tình thương qua sự lắng nghe, sự có mặt trọn vẹn, lòng biết ơn và tha thứ, sự buông bỏ kỳ vọng. Tình thương như cây, nếu không chăm mỗi ngày, sẽ héo úa. Nhưng nếu chăm bằng lòng chân thật,
cây sẽ vững, cho hoa trái ngọt ngào, ngay cả khi không còn được thấy nhau nữa. Trong đạo Phật, hành động thương yêu cũng là một sự cúng dường, dâng hiến, không mong cầu. Giống như khi dâng một bông hoa lên bàn Phật, bạn không mong nhận lại gì cả. Bạn chỉ thấy hạnh phúc vì được dâng, vì được sống trong lòng từ bi. Nếu bạn thương người ấy như vậy, thì dù họ có quay lưng, bạn vẫn không mất gì cả. Vì điều quý giá nhất, lòng từ của bạn, vẫn còn nguyên vẹn. Người ta có thể rời bỏ bạn, mối quan hệ có thể kết thúc, tình cảm có thể phai nhạt, nhưng tình thương đích thực không mất đi, nó chỉ chuyển hóa thành một dạng khác, sự chúc phúc, lòng buông xả, sự trưởng thành. Giữa vô thường, tình thương ấy không khiến ta đau, mà khiến ta được giải thoát. Không khiến ta lệ thuộc, mà khiến ta trở nên bao dung. Hãy thương như một đám mây trôi, tự do, dịu dàng và không níu giữ. Có một điều mà tất cả chúng ta đều biết, nhưng ít ai dám đối diện, rằng mình sẽ chết. Không ai tránh được điều ấy. Không ai biết ngày nào sẽ đến trước, ngày mai hay cái chết. Nhưng vì sợ hãi, vì đau khổ, vì chưa sẵn sàng buông bỏ, ta tránh né nó. Và chính sự khước từ cái chết làm ta sống vội vã, hoảng loạn, đánh mất chính mình. Phật dạy, sinh tử chỉ là một phần trong dòng chảy không ngừng của đời sống. Thân xác mất đi, nhưng tâm thức vẫn tiếp tục hành trình. Chết không phải là kết thúc, mà là một sự chuyển hóa. Như giọt sương tan vào hư không, như chiếc lá úa rụng xuống, trả về cho đất mẹ, như ngọn lửa tắt đi, nhưng hơi ấm còn lại nơi người khác. Nếu ta hiểu rằng cái chết chỉ là một giai đoạn, ta sẽ không còn hoảng sợ, mà bắt đầu chuẩn bị cho nó như một hành trình về nhà. Bạn có bao giờ để ý, cái chết xảy ra từng chút một trong đời sống. Một giấc ngủ sâu giống như cái chết tạm thời. Một mối quan hệ kết thúc như một phần tâm hồn chết đi. Một ký ức phai mờ như một kiếp sống nhỏ vừa tàn. Nếu bạn sống tỉnh thức, bạn sẽ thấy mình chết và tái sinh mỗi ngày. Khi ta buông một cơn giận, một phần phiền não trong ta chết đi. Khi ta tha thứ, một phần tình yêu trong ta được tái sinh. Thiền ngôn. Và rồi, khi cái chết lớn thật sự đến, bạn sẽ không còn ngỡ ngàng vì bạn đã luyện tập từ lâu. Thật nghịch lý. Nhưng chính cái chết lại khiến ta sống trọn vẹn hơn. Biết rằng thời gian có hạn, ta sống chậm lại, thương yêu nhiều hơn, không hoài phí từng hơi thở, không níu kéo những điều không còn phù hợp. Người biết mình sẽ chết là người biết trân quý từng khoảnh khắc được sống, không đợi đến lúc nằm trên giường bệnh mới hối tiếc. Hôm nay, tôi còn được thở, được nhìn, được nghe. Tôi đã có phép màu rồi. Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Một trong những điều khiến người ta khổ đau nhất khi cận tử là vì không buông được. Không buông được tài sản, không buông được mối hận xưa, không buông được người mình thương. Nhưng khi bạn buông, bạn ra đi nhẹ nhàng, thanh thản, không hối tiếc. Giống như chiếc thuyền đã chở bạn qua sông, đến bờ rồi thì hãy để nó lại, không cần mang theo. Chết không đáng sợ là chết trong tiếc nuối, oán hận, chưa từng sống đúng nghĩa. Thiền ngôn Tây Tạng. Hãy bắt đầu bằng những buông xả nhỏ. Buông lời cay nghiệt thay vì nói ra, buông một nỗi giận trước khi đi ngủ, buông ý muốn kiểm soát người khác, buông kỳ vọng rằng ai đó phải hiểu mình. Khi bạn tập buông mỗi ngày, bạn đang giảm dần sự dính mắc vào bản ngã, vào cái tôi. Và khi cái tôi nhẹ đi, cái chết sẽ không còn là điều quá nặng nề. Sống buông thì chết sẽ nhẹ. Lời thiền sư. Không cần đợi đến lúc bệnh nặng mới học buông xả. Không cần đợi đến lúc hấp hối mới viết lời yêu thương. Ngày hôm nay chính là cơ hội để bạn sống như thể mai này sẽ không còn. Hãy nói lời xin lỗi nếu cần. Hãy cảm ơn ai đó từng giúp bạn. Hãy tha thứ cho người từng làm bạn đau. Hãy thương như chưa từng bị tổn thương. Khi bạn sống như vậy, bạn đang chuẩn bị cho cái chết như một người tự do. Chúng ta thường gọi cái chết là oan nghiệt, là kẻ cướp. Nhưng với người tỉnh thức, cái chết là người bạn nhắc nhở ta sống đúng, sống đủ, sống thật. Một khi bạn chấp nhận cái chết, bạn mới thực sự sống. Sống không lo sợ, sống không vội vàng, sống không hối tiếc. Ngày tôi không còn thở nữa, bạn hãy nhớ rằng tôi đã từng sống rất sâu, rất thật. Không có gì gần gũi hơn hơi thở. Không có gì chân thật hơn hơi thở. Nhưng cũng không có gì bị lãng quên nhiều hơn hơi thở. Chúng ta thở mỗi ngày, mỗi giây, nhưng hiếm khi ý thức rằng mình đang thở. Và chính vì thế, chúng ta đánh mất hiện tại, nơi duy nhất mà sự sống thực sự hiện diện. Khi ta sinh ra, ta hít hơi đầu tiên. Khi ta chết đi, ta buông hơi cuối cùng. Từ đầu đến cuối cuộc đời, hơi thở luôn bên ta, âm thầm, bền bỉ, không phán xét. Không cần ai nhắc, không cần ai điều khiển.
Nó vẫn đến, đi như dòng sông bất tận. Chỉ cần trở về với hơi thở, bạn đã trở về với sự sống. Thiền sư Thích Nhất Hạnh, khi bạn cảm thấy lo âu, sợ hãi, phân tâm, hãy dừng lại. Hãy đặt sự chú ý vào hơi thở ngay giây phút này. Chỉ cần 3 hơi thở sâu có mặt trọn vẹn, bạn sẽ cảm thấy nhẹ lại, bình an hơn, bớt lạc lõng. Vì khi thở có chánh niệm, tâm không còn lang thang về quá khứ, cũng không phóng tới tương lai. Tâm trở về thân và bạn hiện diện trong khoảnh khắc này. Khi mới tập thiền, nhiều người cố gắng điều khiển hơi thở, phải sâu, phải đúng, phải yên. Nhưng thật ra, hơi thở không cần bị kiểm soát, chỉ cần được nhận biết. Giống như ngắm một dòng suối, bạn không cần bắt nó chảy chậm lại. Bạn chỉ cần ngồi yên và cảm nhận. Hãy thử. Thở vào, biết là mình đang thở vào. Thở ra, biết là mình đang thở ra. Không cần thay đổi gì, chỉ cần có mặt với từng nhịp thở. Chỉ đơn giản như vậy và bạn đã thiền rồi. Chúng ta thường nghĩ phép lạ là điều gì đó phi thường, siêu nhiên, nhưng còn gì kỳ diệu hơn việc được thở, được sống, được cảm nhận. Hơi thở là cầu nối giữa thân và tâm, cánh cửa bước vào sự tĩnh lặng, bác sĩ chữa lành tâm trí rối loạn, người bạn dắt ta thoát khỏi vô minh. Khi bạn thở vào và mỉm cười, bạn đang thay đổi cả thế giới bên trong mình. Thiền ngôn làng mai. Trong cơn giận, hãy thở. Khi thấy tâm xao động, hãy thở. Lúc không biết phải làm gì, hãy thở. Hơi thở là người thầy luôn có mặt, không phán xét, không la mắng, không từ bỏ bạn, chỉ lặng lẽ nhắc rằng trở về đi, bình an vẫn ở đây. Bạn không cần ngồi hàng giờ, chỉ cần mỗi ngày dành 1-3 phút thực hành hơi thở chánh niệm, ngồi yên, thẳng lưng nhưng thư giãn, nhắm mắt hoặc nhìn xuống, nhẹ nhàng, thở vào thầm nói vào, thở ra thầm nói ra, lặp lại 3 lần hoặc lâu hơn nếu muốn. Khi tâm đi lạc, nhẹ nhàng đưa về hơi thở. Dần dần, bạn sẽ thấy hơi thở là người bạn đồng hành chân thật nhất. Giữa bao bận rộn, đau khổ, hoang mang, nếu bạn còn nhớ hơi thở, bạn chưa lạc mất chính mình. Hơi thở không chỉ là sinh học, hơi thở là ánh sáng dẫn lối về bên trong, là chiếc cầu nối ta với bình an vĩnh cửu. Thở vào, tôi trở về. Thở ra, tôi mỉm cười. An lạc không phải là điều gì đó ở xa vời, không phải khi bạn có nhiều tiền, hay không còn bệnh tật, hay được người khác công nhận. An lạc là khả năng có mặt trọn vẹn với hiện tại. Và điều kỳ diệu là bất kỳ ai cũng có thể có an lạc, dù là tu sĩ hay người đời. An trú nghĩa là ở yên trong khoảnh khắc hiện tại, không chạy về quá khứ, không lo về tương lai, không phán xét, không đòi hỏi, chỉ có mặt và cảm nhận. Nó giống như bạn đang đứng trong một khu vườn, không cố đi đâu, chỉ hít sâu mùi cỏ, nghe chim hót, cảm nhận gió mát và mỉm cười. Phép lạ không phải là đi trên nước, phép lạ là đi trên mặt đất với sự có mặt trọn vẹn. Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Bạn có bao giờ đi bộ mà không biết mình đang đi không? Chúng ta thường bước đi như chạy trốn, chạy về quá khứ, chạy tới tương lai, bỏ quên bước chân và đánh rơi chính mình. Nhưng nếu bạn đi chậm lại, cảm nhận lòng bàn chân chạm đất, nhận biết từng bước là một phép màu, thì từng bước chân trở thành một bài thiền, một bài hát, một bài kinh. Hãy thử thực tập. Bước 1, thầm nghĩ, đã đến. Bước 2, thầm nghĩ đang ở đây. Bước 3, mỉm cười nhẹ. Bước 4, tiếp tục với hơi thở đều đặn. Chỉ vài phút thôi, bạn sẽ thấy tâm trở về, gió lặng, lòng lắng. Không chỉ bước chân mà ánh nhìn cũng có thể là thiền. Thay vì nhìn để phân tích, đánh giá, so sánh, hãy nhìn như thể bạn đang nhìn một đứa trẻ lần đầu tiên. Nhìn bầu trời mà không nghĩ về công việc. Nhìn người đối diện mà không phán xét. Nhìn chính mình trong gương với lòng từ. Nhìn bằng tâm tĩnh lặng, không định kiến, là nhìn bằng ánh mắt của tỉnh thức. Gấp chăn, rửa bát, đánh răng, tắm rửa. Những việc nhỏ thường bị ta làm như một thói quen vội vàng. Nhưng nếu bạn làm chậm lại, có ý thức thì đánh răng cũng là thiền, rửa bát cũng là thiền, rửa mặt cũng là trở về chính mình. Tôi rửa bát không phải để có bát sạch, tôi rửa bát để rửa tâm mình. Thiền ngôn làng mai. Thường ta nghĩ sống là phải làm nhiều, phải chạy theo, phải thành tựu. Nhưng thực ra, sống là biết mình đang sống. Ăn, biết mình đang ăn. Nghe, biết mình đang nghe. Buồn, biết mình đang buồn. Không chống lại vui, biết mình đang vui, không bám víu. Khi đó, mọi khoảnh khắc đều trở thành nơi trú ngụ của an lạc. Bạn không cần đổi đời ngay, chỉ cần bắt đầu với 1 phút tỉnh thức. Trước khi ăn, thở 3 hơi, nhìn món ăn, biết ơn. Trước khi ngủ, thở chậm, biết hôm nay mình còn sống. Khi bực, dừng lại 3 giây, thở, rồi hãy phản ứng. Chỉ 1 phút thôi, nhưng bạn sẽ thấy tâm mình dịu lại, sáng ra. An lạc không nằm ở cuối con đường.
An lạc nằm ngay trong từng bước chân bạn đi, từng ánh mắt bạn trao, từng việc nhỏ bạn làm. Bạn không cần tu trong núi sâu, bạn chỉ cần có mặt trong chính cuộc sống thường ngày và sống với tâm tình. Bình an không phải là nơi trốn. Bình an là cách bạn đi, dù con đường có gập ghềnh. Con người ngày nay nói rất nhiều, nghe rất ít. Và nếu có nghe, thì đa phần là để đáp trả, phán xét hay tranh cãi. Nhưng trong đạo Phật, lắng nghe sâu không phải để phản ứng, mà là để hiểu khổ đau của người khác, và qua đó chữa lành khổ đau trong chính mình. Bạn có bao giờ cảm thấy đau lòng khi kể chuyện mình cho ai đó, và họ ngắt lời bạn đưa ra lời khuyên ngay, hoặc nói, chuyện đó có gì mà to tát? Lúc ấy, bạn không cần giải pháp, bạn chỉ cần một trái tim hiện diện, một đôi tai biết nghe bằng sự cảm thông. Lắng nghe sâu là nghe bằng tâm từ bi, không sửa, không dạy, không vội kết luận. Chỉ cần bạn ngồi yên, thở đều, mở lòng mà nghe, người kia sẽ được chữa lành. Vì trong xã hội ngày nay, hiếm có ai nghe ai một cách trọn vẹn. Người ta nói nhiều, tranh luận nhiều, nhưng lại thiếu một không gian yên lặng và chấp nhận. Nếu bạn biết lắng nghe sâu, người kia sẽ thấy mình được thấu hiểu. Sự giận dữ trong họ sẽ dịu lại. Nỗi đau được chia sẻ sẽ nhẹ hơn một nửa. Không chỉ người khác mà ngay cả chính bản thân ta cũng không chịu nghe. Khi buồn, ta bật nhạc to để lấn át. Khi cô đơn, ta lao vào mạng xã hội. Khi mệt mỏi, ta cố làm tiếp vì sợ dừng lại. Nhưng khi bạn ngồi yên, thở nhẹ và hỏi thầm tâm mình, bạn có ổn không? Đó là lúc bạn bắt đầu lắng nghe chính mình. Tâm ta là một đứa trẻ, nó cần được ôm ấp, không phải bị quát mắng. Thiền ngữ làng Mai, bạn không cần làm chuyên gia tâm lý, chỉ cần có mặt, thở và không chen lời, bạn đã là người trị liệu rồi. Khi ai đó đến với bạn, đừng vội khuyên răn, so sánh với mình hay trách móc. Hãy chỉ làm 3 điều: nhìn sâu vào mắt họ, không nói, nghe cả điều họ không thể nói thành lời. Giữ sự tĩnh lặng như một vòng tay, chỉ vậy thôi, và bạn sẽ giúp họ nhẹ lòng mà không cần giải cứu. Không có hiểu, không thể có thương, và không có lắng nghe, không thể có hiểu. Nhiều gia đình tan vỡ, nhiều mối quan hệ đau khổ, không phải vì thiếu tình yêu mà là thiếu sự lắng nghe. Người chồng không nghe nỗi sợ của vợ, người mẹ không nghe ước mơ nhỏ bé của con, người bạn không nghe sự lặng lẽ trong ánh mắt kia. Nếu ta lắng nghe thật sâu, cơn giận tan, thương yêu sẽ nảy mầm. Bạn có thể thử thực hành nhỏ này. Tìm một người bạn, người thân hay chính mình trước gương. Hẹn nhau. Mình sẽ nói, bạn chỉ lắng nghe 3 phút, không ngắt lời, không góp ý. Người kia nói bất cứ điều gì họ muốn. Bạn chỉ thở đều, nhìn với lòng từ, không phản ứng. Sau 3 phút, hãy đổi vai. Bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy mình nhẹ ra bao nhiêu chỉ vì có ai đó thật sự lắng nghe. Trong thế giới ồn ào, người biết im lặng và lắng nghe chính là món quà hiếm có. Hãy luyện cho mình khả năng nghe không phán xét, không sửa, không vội. Và trước hết, hãy nghe trái tim bạn mỗi ngày. Vì khi bạn thật sự nghe, bạn không chỉ hiểu người khác, bạn đang hiểu chính mình. Và bạn đã đặt bước đầu tiên lên con đường của chữa lành và tỉnh thức. Bạn không cần giải cứu ai, bạn chỉ cần có mặt, lặng lẽ nhưng đầy tình thương. Nghệ thuật buông, không nắm giữ, không đẩy đi, chỉ mỉm cười. Buông không phải là từ bỏ, buông không phải là đầu hàng. Buông là khi ta nhẹ lòng với những điều ta không thể điều khiển, là khi ta ngừng níu kéo những thứ đã đến lúc ra đi. Chúng ta thường giữ lại những ký ức đã cũ, giữ chặt một người không còn thương ta, giữ lấy một địa vị, một vai trò, một hình ảnh bản thân. Vì sao? Vì ta sợ trống rỗng. Ta tưởng rằng nếu buông ra, ta sẽ mất luôn cả chính mình. Nhưng sự thật là, chính vì giữ quá chặt ta đau. Chính vì không buông được, ta nghẹt thở. Bạn không bị đau vì mất, bạn đau vì không chịu chấp nhận rằng nó đã mất. Khi hiểu sâu sắc rằng mọi cảm xúc đều đến rồi đi, mọi người ta thương cũng phải rời xa một ngày, mọi thành tựu, tiền bạc, hình hài cũng không ở mãi, thì ta sẽ không còn nắm quá chặt bất cứ điều gì. Buông không phải vì vô tình, buông là vì đã hiểu đủ sâu để biết giữ cũng không giữ được, nên mỉm cười và thả tay. Khi bạn buồn, giận, sợ, đừng cố đẩy nó đi. Hãy ngồi yên, nhận biết cảm xúc đang có mặt. Tôi biết tôi đang giận. Thở ra, tôi ôm lấy cơn giận bằng chánh niệm. Cứ thế, bạn ôm cảm xúc ấy như ôm một đứa trẻ đang khóc. Bạn không xua đuổi, bạn cũng không chìm đắm. Bạn chỉ thở và buông nhu cầu phải kiểm soát. Buông không có nghĩa là biến mất. Buông là để mọi thứ được là chính nó và bạn được là chính bạn. Có người hỏi, nếu tôi buông một người, nghĩa là tôi hết thương họ sao? Không. Buông là khi bạn không cần họ ở lại để bạn tiếp tục thương họ. Thương nhưng không sở hữu.
thương mà không ép người kia phải đáp lại. Buông người khác là trả họ về với tự do. Buông mình là trả mình về với bình an. Dưới đây là 5 điều bạn nên thực tập buông mỗi ngày. Buông kỳ vọng, vì không ai sống đúng 100% mong muốn của ta. Buông kiểm soát, vì càng kiểm soát, càng căng thẳng. Buông so sánh, vì mỗi người có hành trình riêng. Buông tự trách, vì bạn đang học, không phải hoàn hảo. Buông gấp gáp, vì hoa cần thời gian để nở. Một khi bạn không cần ai hiểu mình, không cần phải đúng trong mọi cuộc tranh luận, không cần giữ quá khứ hay tương lai, thì bạn sẽ thấy một sự tự do kỳ lạ, nhẹ như mây, sáng như bình minh. Bạn vẫn sống giữa đời nhưng không bị đời nắm chặt nữa. Bạn đã học được nghệ thuật buông một cách mỉm cười. Hãy thử một nghi thức đơn giản. Ngồi yên, đặt một vật nhỏ trong tay. Có thể là một chiếc lá, một viên đá. Nghĩ về điều bạn đang nắm chặt, một nỗi đau, một kỳ vọng, một người cũ. Hít sâu và khi thở ra, mở tay buông vật ấy xuống. Nhìn vật ấy nằm yên dưới đất và nói thầm, mình không cần giữ nữa, mình chọn bình an. Làm vậy mỗi ngày, tâm bạn sẽ nhẹ đi từng chút một. Không phải ai cũng buông được, vì buông cần can đảm và hiểu sâu. Nhưng khi bạn học được nghệ thuật ấy, bạn sẽ tự do khỏi những ràng buộc vô hình, bạn sẽ yêu mà không dính mắc, và bạn sẽ sống giữa vô thường mà không hề lo lắng. Bạn không cần nắm giữ để thương. Người thương thật là người biết buông cho nhau bình yên. Chấp nhận là chữa lành. Đừng cố sửa mình, hãy thương mình trước đã. Có một vết thương mà rất nhiều người mang trong lòng mà không hay biết. Không hài lòng với chính mình. Chúng ta lớn lên với những tiếng thì thầm, tôi chưa đủ tốt, tôi phải thay đổi để được yêu thương, tôi không được phép yếu đuối. Và rồi, suốt cả đời, ta chạy theo hình ảnh lý tưởng về bản thân, mà quên mất một điều. Bản thân mình, như đang là, cũng xứng đáng được yêu thương. Những người bắt đầu hành trình phát triển bản thân bằng suy nghĩ, tôi phải sửa mình, tôi phải tốt hơn, tôi phải khác đi. Nhưng chính suy nghĩ ấy đã gieo vào ta một hạt giống nguy hiểm. Tôi bây giờ là không đủ. Và từ đó, ta sống trong sự tự phủ nhận. Không ai chữa lành từ nơi họ bị khước từ. Bạn chỉ bắt đầu hồi phục khi bạn ngừng chống lại chính mình. Chấp nhận không phải là buông xuôi. Chấp nhận không có nghĩa là mặc kệ bản thân, từ bỏ nỗ lực hay không quan tâm đến việc cải thiện. Chấp nhận là nền tảng để thay đổi lành mạnh. Khi bạn nói với mình vẫn đang học và mình không cần phải hoàn hảo để được yêu, bạn đã mở ra một không gian cho sự trưởng thành chân thật. Ai trong chúng ta cũng có những điều chưa làm được, những vết thương cũ, những phần không như mong muốn. Thay vì chối bỏ hoặc ghét bỏ những phần ấy, hãy thử đặt tay lên tim, gọi tên nỗi đau bằng sự dịu dàng, thở với nó như một người bạn. Bạn không cần xua đuổi bóng tối, bạn chỉ cần thắp sáng một ngọn nến và bóng tối sẽ tự rút lui. Thiền ngôn. Khi bạn thực sự chấp nhận chính mình, bạn không còn cần che giấu cảm xúc, không cần cố gắng để được giống ai đó. Bạn sẽ thấy mình bắt đầu chữa lành một cách tự nhiên. Người khác sẽ cảm thấy an toàn khi ở gần bạn, vì bạn an toàn với chính bạn. Hãy thử ngồi trước gương, nhìn vào mắt mình, thở vào, tôi ở đây với chính tôi. Thở ra, tôi không cần hoàn hảo để được yêu. Nhìn sâu hơn, không phán xét, không so sánh. Nhẹ nhàng mỉm cười như chào một người bạn cũ. Lúc đầu có thể sẽ khó, nhưng dần dần bạn sẽ thấy tình thương bắt đầu nảy nở. Bạn không phải là một dự án để sửa chữa. Bạn là một con người, không phải một bản báo cáo cần cải tiến. Tâm bạn, thân bạn, linh hồn bạn đều xứng đáng được tôn trọng. Ngay cả trong lúc chưa tốt hơn, bạn vẫn đáng để được thương. Đừng đợi đến khi hoàn hảo mới yêu mình, vì yêu mình là điều giúp bạn lành, không phải phần thưởng sau cùng. Chấp nhận không phải là điểm dừng, mà là điểm khởi đầu. Khi bạn ngừng chạy trốn khỏi bản thân, bạn sẽ thấy mình không cần vội, mình không cần chứng minh, mình chỉ cần có mặt, thở và thương chính mình thật nhẹ nhàng. Hãy là một mảnh đất lành cho những phần chưa hoàn hảo trong bạn, vì từ đó hoa hiểu, hoa thương, hoa an lạc sẽ nở. Thiền ngữ. Ngày hôm nay, hãy viết một câu lên giấy và dán ở nơi dễ thấy nhất. Tôi không cần hoàn hảo để được yêu. Lặp lại câu đó mỗi sáng. Và nếu bạn có thể, hãy nói với một người thân rằng họ cũng xứng đáng được thương dù chưa hoàn hảo. Vì khi bạn chấp nhận chính mình, bạn cũng đang trao phép màu ấy cho người khác.